Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cả nhà mình món bánh mì cuộn phô mai sốt dầu trứng rất là thơm ngon. Vỏ bánh mềm xốp kết hợp cùng vị béo của sốt dầu trứng, thêm ít phô mai bào sợi, tạo nên hương vị tuyệt vời cho món bánh này. Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để bánh được mềm và xốp thì trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần bột cái. Hana cho vào chén 50ml nước ấm, 40g men khô, khuấy đều men với nước này lên. Và sau đó mình cho vào 50g bột làm bánh mì hoặc là bột mì số 13. Mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp bột này lại. Và sau đó mình sẽ đậy kín ủ ở nhiệt độ phòng khoảng 1 tiếng đồng hồ hoặc cho tới khi bột nở gấp đôi. Sorry cô bác, anh chị và các bạn, Hana nói nhầm phần men. 4g men khô, không phải 40g. Hana xin lỗi vì sự nhầm lẫn này. Đây là phần bột cái Hana ủ được 1 tiếng và bột đã nở gấp đôi. Bây giờ thì Hana sẽ đi nhồi bột để làm bánh. Mình sẽ cho vào cối trộn bột 180ml sữa tươi để lạnh. – 30g sữa đặc có đường. 20g đường bột. Đường bột giúp bánh nở xốp hơn. Nếu không có đường bột, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng đường cắt mịn cũng được. 1/2 muỗng cà phê muối. Mình sẽ khuấy đều phần hỗn hợp sữa này lên và sau đó mình sẽ rây vào 260g bột làm bánh mì hoặc là bột số 13. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình cũng có thể sử dụng bột mì đa dụng luôn cũng được. Trộn đều phần hỗn hợp bột này thêm một lần nữa cho thật hòa quyện. Sau đó mình sẽ cho hết phần bột cái lúc nãy mình đã ủ vào. Mình sẽ cho lên máy và mình đánh ở số thứ 2 khoảng 5 phút cho phần bột này được kết hợp đều với nhau. Sau 5 phút thì mình sẽ dừng lại và dùng cây vét bột mình sẽ trộn đều phần bột dưới đáy cối lên. Cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ thêm vào 25 bơ lạc không muối. Và sau đó mình tiếp tục đánh số thứ 2 thêm 15 phút nữa cho tới khi bột mịn và róc khỏi thành cối là được.
Mình sẽ quét một lớp dầu chống dính cho tô, để khi mình ủ bột lấy ra không bị dính. Đây là bột Hana nhồi tổng thời gian là 20 phút. Bột rất mềm và rất mịn. Cô bác anh chị và các bạn mình sẽ túm tròn ở mép bột lại, sau đó cho vào tô và đậy kín. Mình ủ ở nhiệt độ phòng thêm 1 tiếng nữa, hoặc cho tới khi bột nở gấp đôi. Đây là khối bột Hana ủ khoảng 1 tiếng và bột đã nở gấp đôi. Để biết bột đã nở đủ thời gian chưa, thì mình sẽ lấy ngón tay mình chọt vào khối bột. Nếu bột tạo thành lỗ và không đàn hồi trở lại, thì bột đã ủ đủ rồi và mình bắt đầu tạo hình làm bánh. Mình sẽ trải một lớp bột mỏng ở phía dưới giúp chống dính cho bột, và sau đó mình sẽ dùng tay ấn xẹp bọt khí trong bột và chia bột ra thành 5 phần bằng nhau. Cô bác anh chị và các bạn mình sẽ lấy lần lượt từng viên bột, túm mép bột lại, vo tròn. Sau đó mình sẽ đậy bột lại để bột nghỉ thêm 10 phút nữa. Cô bác anh chị và các bạn mình có thể tạo hình tùy theo ý thích của mình nha. Hana sẽ lấy một viên bột ra, ấn xẹp và mình sẽ cán dẹp phần bột này. Hana sẽ cán mỏng từng viên bột ra. Sau đó cho thêm một ít phô mai bào sợi lên và mình cuốn mép bột lại cho thật kín. Và mình ủ thêm 1 tiếng đồng hồ nữa cho bột nở gấp đôi.
Để bánh không bị dính vào nhau sau khi nướng, thì Hana sẽ để bánh rời ra có khoảng cách. Và bây giờ mình sẽ ủ bột thêm 1 tiếng nữa, hoặc cho tới khi bột nở gấp đôi. Trong khi chờ bột nở, thì mình sẽ đi làm sốt dầu trứng. Hana sẽ cho vào tao 2 lòng đỏ trứng gà, 20g đường bột hoặc là đường mịn, 50g sốt maizena. Mình sẽ dùng máy đánh đều phần hỗn hợp này lên cho thật hòa quyện với nhau. Dầu trong công thức sử dụng này, Hana sử dụng 170ml dầu ăn. Mình sẽ cho từ từ dầu ăn vào hỗn hợp trứng và đánh đều khoảng 20 giây cho dầu và hỗn hợp trứng thật là hòa quyện, thì lúc đó mình mới tiếp tục cho dầu thêm. Cô bác, anh chị và các bạn, mình nhớ đánh ở tốc độ trung bình trở lên để dầu kịp quyện vào trứng, nếu không sốt sẽ bị tách dầu. Mỗi lần cho như vậy, Hana chỉ cho khoảng 2 muỗng canh dầu và đánh khoảng 20 giây. Mình sẽ tiếp tục đánh như vậy cho tới hết dầu và sốt chuyển màu vàng nhạt và sánh đặt lại là đạt. Cô bác, anh chị và các bạn, mình có thể sử dụng bất cứ loại dầu ăn nào mà mình có, nhưng mà mình đừng có sử dụng dầu ô liu nha. Vì nếu mà sử dụng dầu ô liu thì mùi vị nó ra rất là khác và sẽ không còn thơm ngon như mình sử dụng dầu bình thường. Và đây là thành phẩm cuối cùng của Hana. Sốt dầu trứng có màu vàng óng rất là bắt mắt, mùi vị rất là thơm ngon và rất là mềm mịn. Cô bác, anh chị và các bạn, mình có thể bảo quản trong hộp kính và mình để tủ lạnh, sử dụng được khoảng 3 ngày. Phần bột sau khi ủ được khoảng 1 tiếng và đã nở gấp đôi thì mình sẽ đem bột ra và quét mặt bánh. Để quét mặt bánh, Hana sử dụng 1 lòng đỏ trứng gà và 1 muỗng cà phê nước lạnh. Nước sẽ giúp mặt bánh bóng hơn là sử dụng sữa tươi. Mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp này nó được tan hòa quyện với nhau. Sau đó mình sẽ quét một lớp mỏng lên mặt bánh. Để giúp phần giữa bánh không bị phồng lên sau khi nướng, thì Hana sẽ lấy nĩa xăm vào giữa bánh, giúp bánh có lỗ thoát khí. Mình sẽ quét lên mặt bánh một lớp trứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích thì mình sẽ cho một ít mè trắng lên mặt, giúp bánh đẹp và thơm hơn.
Bánh sau khi quét mặt thì mình sẽ đem đi nướng ở 180 độ C khoảng 20 phút hoặc cho tới khi bánh vàng đều là được. Đây là thành phẩm bánh Hana nướng 20 phút ở nhiệt độ 180 độ C. Bánh có màu vàng rất là bắt mắt. Mình sẽ để bánh lên vỉ nướng cho bánh nguội bớt. Sau đó mình sẽ phết sốt dầu trứng lên. Phần bánh này rất mềm và rất là xốp. Phần sốt dầu trứng Hana sẽ cho vào một cái túi bắt kem. Mình sẽ cho một ít sốt dầu trứng vào giữa bánh và sau đó mình sẽ thêm một ít ruốc chà bông lên. Phần chà bông Hana sử dụng cho bánh này là chà bông cá ngừ. Hana làm theo kiểu của người Hoa. Nếu cô bác anh chị và các bạn mình có chà bông heo hoặc chà bông gà, mình cũng có thể cho lên nha. Để cho phần sốt dầu trứng lên mặt hơn hấp dẫn thì Hana sẽ bắt những bông hoa nhỏ lên trên mặt bánh. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình có thể làm theo ý thích của mình cũng được. Và Hana đã chia sẻ xong với cô bác anh chị và các bạn một món bánh sáng thật là ngon cho gia đình của mình. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất là nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.